Nói suông thì anh em không tin. Bây giờ tôi sẽ sao tiếp ngay tay cầm Gameser T3 Lite này để anh em xem luôn nhé. Và như thế đã là quá đủ để chứng minh uy tín về phím bấm của em nó. Nào, hãy cùng nâng tầm ngay trình độ của mình bằng em tay cầm Gameser T3 Lite này nhé. Tay cầm The Gillette đá là nét.